Ok các bạn, hôm nay là mình sẽ nói đến một học thuyết mà không ai là không biết cả, là thuyết tương đối. Thuyết tương đối là gì á? Cấu trúc gốc E bằng mc bình phương, E năng lượng, M là vật chất, C là vận tốc ánh sáng. Ok, phát đó là tương đối hẹp nhá. Tương đối rộng thì nó còn phát triển rộng hơn thế nữa cơ. Nó là cấu trúc của không gian và thời gian trong một thực thể thống nhất là không thời gian, và nó còn giải thích cả luật hấp dẫn nữa cơ. Và trong cái này nhá, thì cả thời gian nó cũng mang chất tương đối luôn. Albert Einstein từng nói về cái này ấy, trong một câu nói đùa của câu: khi bạn ngồi cạnh một người phụ nữ đẹp trong vòng 1 giờ thì nó sẽ chỉ như 1 phút,